Vừa bật áp chuẩn bị đón quốc đầu tiên trong ngày thì anh xe ôm công nghệ không ngờ mình lại đóng vai phụ trong một pha bắt tội phạm gây cấn như phim hành động. Khoảng 14 giờ ngày 15 tháng 12, camera an ninh của một hộ dân đã ghi lại toàn bộ diễn biến vụ việc xảy ra ngay trên đường. Người khách vừa ngồi lên xe chưa kịp đội mũ bảo hiểm thì bất ngờ bị hai cảnh sát áp sát, khống chế gọn gàng trong tích tắc. Chưa đầy vài giây sau, thêm hai người khác xuất hiện hỗ trợ, tạo nên màn vây bắt nhanh, dứt khoát khiến người chứng kiến không khỏi sửng sờ. Nhiều khả năng đây là vụ bắt giữ liên quan đến ma túy, được tổ chức theo phương án bí mật. Đáng chú ý, anh xe ôm công nghệ và người ngồi trên xe máy phía trước đều tỏ ra hết sức bình tĩnh, phối hợp nhịp nhàng. Không ít người cho rằng tất cả họ đều là các trinh sát cải trang, âm thầm giăng bẫy và chờ đúng thời điểm để ra tay, khiến vụ bắt giữ diễn ra gọn gàng, an toàn và đầy kịch tính.